Đoạn video sau đây hiện đang được nhiều người bàn luận vì bên trong nó ẩn chứa một điều gì đó khó giải thích. Được biết, video được ghi lại bên trong một tòa án, một nơi mà trước đó thường hay xảy ra những điều kỳ lạ không thể giải thích. Người chia sẻ đoạn video nói rằng cảnh quay bí ẩn này được quay lại một cách tình cờ, không có chủ đích. Anh giải thích vì mục đích an toàn nên ngay cửa trước lối vào chính tòa án, người ta có lắp đặt nhiều thiết bị an ninh, trong đó có cả máy quay cảm biến nhiệt. Và cũng chính chiếc máy này đã vô tình bắt được một thứ gì đó rất lạ thế này. Mặc dù ở phía bên kia cánh cửa rõ là không có ai hay bất cứ thứ gì, nhưng trên màn hình camera nhiệt lại hiển thị một vùng màu vàng rất lạ, không thể nhận dạng chính xác và dường như nó cũng đang chuyển động. Nhiều người nói rằng với sự chuyển động và hình dạng đó, họ đoán đó là dáng của một người đang đứng gác tay lên khung cửa và đang nhìn thẳng về hướng camera. Như kênh đã nói trên, trước đó đã có nhiều câu chuyện truyền tai của các nhân viên rằng mỗi người trong số họ đều có một câu chuyện kỳ lạ xảy ra với riêng mình. Và nổi bật trong số đó là một câu chuyện kể về một người phụ nữ đã từng bị tòa tuyên án khung hình phạt cao nhất. Nhưng không ai dám chắc liệu rằng câu chuyện năm xưa có liên quan gì đến hình thù kỳ lạ được cho là một dáng người này hay không. Bên cạnh những suy nghĩ đó là những lập luận logic hơn. Có người giải thích rằng hình ảnh được cho là kỳ lạ kia có thể là do một sự phản chiếu, cũng không loại trừ khả năng cảm biến bị trục trặc khiến nhiệt lượng còn sót lại của một ai đó vừa đi ngang qua. Và cũng có thể bên trong khu vực đó đang bị rò rỉ một luồng khí nóng từ một chiếc máy sưởi chẳng hạn. Nhưng trên thực tế vẫn chưa có lời giải thích nào chính xác, cũng như chứng minh được hình thù không xác định kia được tạo ra từ đâu. Vậy rốt cuộc hình ảnh hiển thị trên camera nhiệt là gì? Là một luồng hơi nóng đang bị rò rỉ? Hay là một thứ đặc biệt hơn, đang cố chứng minh rằng mình đang tồn tại? Theo bạn, đâu mới là câu trả lời hợp lý nhất cho trường hợp này? Không lâu sau khi chuyển đến căn hộ mới, Viola đã có những trải nghiệm mà anh nói rằng đời mình chưa bao giờ trải qua. Anh cho biết những ngày đầu dọn vào đây, mỗi đêm khi ngủ, anh thường mơ thấy những điều không tốt. Và thực tế hơn là những con mèo của anh cũng thường có những phản ứng lạ mà trước đó chúng không như vậy. Chúng thường đứng trên cầu thang và nhìn xuống dưới nhà, như thể chúng đang cảnh giác một điều gì đó vậy. Cho đến một đêm nọ, con mèo Cory của anh cũng chịu đi xuống, nhưng những hành động của nó cũng chưa được bình thường. Right, I just filmed my last video and she just came downstairs making a weird noise. Like, you okay? I'm a bit worried about her at this point. She's booked in for the vets tomorrow, so hopefully she's alright, but my last cat, you alright? Oh, I'm really worried about her. Come here. Yeah, my last cat, who died, he made this really loud, weird meow, and then he just went limp and died, just out of nowhere. He was fit and healthy. That was Corey's son, Moses, he was called. He was a lovely cat. He's in one of my older videos, playing with the Jar Jar Binks teddy. Yeah, that happened. So hopefully she'll be all right. That was really weird. Well, I didn't catch it on camera. She just came downstairs. Well, I didn't even know she was here. I was just peeling the reduced stickers off of these Mr. Kiplings so I could give them to a friend, and he'd think that I'd paid for them full price. And basically, yeah, I was just doing that, and she just like did this really weird meow, and
it wasn't as scary as when Moses did that, because when he did that meow, I knew something was wrong. I went running to him, and he was just, well, he died within like 5 minutes. It was horrible. But yeah, I hope nothing like that happens to her. You all right, Corey? You want to come back down? Well, she came downstairs, so that's progress. But it's weird, it's like she was trying to tell me something. Thật khó để hiểu được con mèo đang đề phòng điều gì. Nhưng điều đáng lo ngại hơn, có một âm thanh mà nếu lắng nghe kỹ thì nó khá giống giọng nói của một ai đó bảo rằng get down. But it's weird, it's like she was trying to tell me something. But it's weird, it's like she was trying to tell me something. Dĩ nhiên không thể giải thích đó là giọng nói của Willow, vì khi đó anh ta cũng đang nói, và cũng chính chi tiết ấy đã khiến các sự việc xảy ra về sau kỳ lạ hơn. Liên tiếp những ngày sau đó, nhất là khi về đêm, các cánh cửa trong nhà tự đóng mở một cách đầy khó hiểu, và cả những âm thanh lạ vang ra quanh nhà. Đến khi sau chuỗi các sự việc lại với nhau, Willow quyết định lắp thêm một vài camera an ninh dưới nhà. Cho đến một đêm tháng 2 vừa qua, tầm khoảng hơn 4 giờ sáng, điều lạ lùng này được ghi lại. Willow cho biết đó là cánh cửa dẫn xuống tầng hầm, nhưng không rõ vì lý do gì đã khiến cho cánh cửa tự động mở ra, đóng lại một cách khó hiểu như vậy. Và để giúp mọi người có thể hiểu hơn về bối cảnh, nên anh ta đã trực tiếp quay vào cánh cửa, nhưng cũng đồng thời khi đó cánh cửa nó lại... Right. Just want to show it happening again. So, if there's anything in this room, can you... I didn't even have to finish. Don't really need to prove that there's nothing down there. You'd hear the door go anyway. Right, let's try again. Right, if there's anything in this room with me, or, well, yeah, if there's anything or anyone in this room right now, open the door again. Khoảnh khắc cánh cửa lập tức mở ra theo lời yêu cầu của Willow đã khiến nhiều người xem thật sự bất ngờ. Và càng bất ngờ hơn khi một lần nữa điều kỳ lạ đó lại xảy ra, nhưng lần này nó diễn ra vào lúc 3 giờ sáng. Trước khi chuyện lạ xảy ra, con mèo Corey cũng có mặt ở đó, nhưng trước khi cửa mở, nó đã bỏ chạy như muốn lẩn trốn. Lập tức cánh cửa mở ra, và một lần nữa ở phía bên kia cánh cửa cũng không thấy ai hay có bất cứ thứ gì ở đó. Rồi tiếp đến là những sự di chuyển có vẻ như không bình thường này. Với một số người thì các sự việc xảy ra trong căn hộ của Willow chỉ là những hiện tượng của tự nhiên. Việc cửa tự đóng mở có thể giải thích đơn giản rằng do áp suất không khí bị thay đổi đột ngột, nhất là với một không gian kín như tầng hầm. Và việc các con vật nuôi có những phản ứng lạ trong ngôi nhà mới cũng đơn giản vì chúng chưa quen với khung cảnh mới. Và chính sự cảnh giác của con mèo Corey đã cho thấy như vậy. Bên cạnh đó cũng có không ít người cảm thấy những chi tiết trong video khó có thể xem là điều bình thường. Từ giọng nói không xác định như muốn xua đuổi này. But it's weird, it's like she was trying to tell me something. But it's weird, it's like she was trying to tell me something. Đến các phản ứng bất thường của con mèo mà theo lời Willow nói trước đó, nó không như vậy.
Và khi sâu chuỗi các sự kiện lại thì nhiều người cảm thấy khu tầng hầm là nơi đặc biệt nhất trong căn hộ của Willow. Đến hiện tại những gì đã xảy ra, Willow vẫn chưa tìm ra nguyên nhân chính xác và các đoạn video vẫn tiếp tục được nhiều người xem lại, đưa ra những giả thuyết khác nhau. Nhưng vẫn chưa có lời giải thích nào khiến tất cả mọi người đều đồng tình. Vậy còn bạn thì sao? Bạn có cho rằng những gì Willow ghi lại chỉ là sự trùng hợp giữa luồng gió, cấu trúc căn hộ và các âm thanh bị biến dạng? Hay camera đã vô tình ghi lại một điều gì đó khó lý giải hơn xảy ra trong căn hộ của anh ta vào những đêm khuya như vậy? Hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn nhé. Đoạn video này đã khiến nhiều người yêu thích búp bê phải suy nghĩ lại khi họ muốn sở hữu thêm một món đồ chơi dễ thương này trong bộ sưu tập của mình. Được biết, vài tháng trước, cảnh quay góc được chia sẻ bởi một cô gái trẻ có tên là Tessa. Cô cho biết đoạn video được ghi lại vào năm 2017 bởi đứa em gái của mình, trong khi ngồi chơi với món đồ chơi yêu thích của nó, con búp bê Dolly. Nhưng khoảnh khắc video đã nhanh chóng trở nên đáng lo ngại khi con búp bê đó có cái hiện tượng này. Right now, but yeah, I didn't go on with any eyeshadow, kind of didn't. Do you guys see that? Không rõ là do một sự tác động của tự nhiên hay sự di chuyển đó có mục đích, nhưng đầu con búp bê đã xoay qua bên trái như muốn nhìn trực diện vào mặt cô gái nhỏ vậy. Video không có hậu cảnh giải thích hay là cảnh quay cung cấp thêm bối cảnh thực tế với con búp bê, nên đoạn video ngắn này đã tạo ra không ít tranh luận từ hai luồng ý kiến trái chiều. Nhiều người đồng ý với nhau rằng lý do khiến đầu con búp bê cử động được như trong video rất có thể chỉ là do thiết kế khớp cử động phần đầu gắn vào cổ thôi, và cũng có khả năng tay bé gái đã vô tình tác động khiến cho phần đầu di chuyển được như vậy. Nhưng một số khác lại nói rằng hiện tượng lạ chỉ xảy ra ngay sau khi tay bé gái thả phần đầu búp bê ra. Điều đó đã cho thấy khả năng tay bé gái tác động đã bị loại trừ. Và nếu giải thích do kết cấu thì cũng chưa chính xác, bởi nếu đúng cơ chế, đúng vật lý thì phần đầu phải xoay về đúng hướng cơ thể nó đang nghiêng ra. Nhưng trong video lại cho thấy sự việc xảy ra hoàn toàn trái ngược với logic đó. Hòa tình cảnh quay này đã cho thấy một sự bất thường từng xảy ra trong thời gian thực, và con búp bê kia rất có thể đã bị sở hữu bởi một thứ gì đó, khiến cho một món đồ vô tri trở nên sống động và còn tạo ra cảm giác bất an cho những ai vô tình sở hữu. Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Bạn thuộc nhóm người tin vào thực tế về một sự tác động vật lý, hay bạn đang nghiêng về yếu tố khó giải thích hơn? Hãy để lại góc nhìn thực tế của bạn bên dưới nhé. With any eyeshadow, kind of didn't. Do you guys see that? Nhiều người tin rằng bệnh viện là một nơi luôn ẩn chứa những sự việc không thể mang khoa học ra để giải thích, vì đã nhiều năm trở lại đây, trên khắp các diễn đàn, hội nhóm, thỉnh thoảng lại xuất hiện một vài trường hợp được camera vô tình ghi lại. Khi thì các nhân viên, lúc là các bệnh nhân nằm qua đêm bên trong bệnh viện. Một ví dụ thực tế là đoạn video sau đây. Được biết, lúc bây giờ có 2 nhân viên pháp y đang trong lúc quay một video để phục vụ mục đích đào tạo cho các sinh viên vừa ra trường, thì vô tình camera của họ đã quay được một thứ gì đó mà không ai trong số họ nghĩ rằng đó là điều bình thường. Xem nha. ¿Viste eso? Mirá, mirá, mirá. Ay, mirá, mirá, mirá. ¿No viste lo que pasó? No. Filmando para la jornada y para la jornada de verano, para la jornada de filmando para la jornada de ¿Viste eso? Mirá, mirá, mirá. Ay, mirá, mirá, mirá. ¿No viste lo que pasó? No. Bạn có thấy không? Trong khi họ ghi hình thì ở phía sau, bên trong một căn phòng khám nghiệm, bất ngờ xuất hiện một thứ gì đó mà ở góc quay này ta có thể nhìn thấy dễ dàng. Đoạn video này đã thật sự tạo ra nhiều cuộc tranh luận. Người thì cho rằng thứ được cho là kỳ lạ kia thực tế chỉ là sự phản chiếu của ai đó vừa đi ngang qua mà thôi, và cũng không loại trừ khả năng có một ai đó bên trong căn phòng khám nghiệm kia mà có lẽ 2 nhân viên pháp y không biết, khiến cho cảnh quay trở nên bí ẩn dựa theo lời tường thuật của 2 nữ pháp y.
Bên cạnh đó cũng không ít người tin hơn vào những điều khó giải thích. Họ tin với sự phản ứng chân thực này đã cho thấy mọi chuyện không thể giải thích theo chiều đơn giản, đó chỉ là sự phản chiếu ánh sáng. Vì nếu chỉ là sự phản chiếu bình thường thì hình ảnh kia có thể sẽ rõ ràng hơn là chỉ nhìn thấy một hình thù không xác định như khoảnh khắc này. Đã nhiều năm trôi qua, nhưng đến hiện tại đoạn video này vẫn chưa có lời giải thích rõ ràng, không có đủ bằng chứng để khẳng định đó là một điều bất thường, nhưng cũng chưa có ai đưa ra được lời giải thích khiến cho tất cả mọi người đều đồng tình. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Bạn có cho rằng những gì camera ghi lại chỉ là sự kết hợp ngẫu nhiên giữa ánh sáng, góc quay và môi trường đặc thù của bệnh viện? Hay trong khoảnh khắc đó, camera đã vô tình ghi lại được một điều gì đó mà con người vẫn chưa thật sự hiểu rõ? Filmando para la jornada de ¿Viste eso? Mirá, mirá, mirá. Ay, mirá, mirá, mirá. ¿No viste lo que pasó? Một camera an ninh bên trong một viện dưỡng lão ở Madison, Indiana đã vô tình ghi lại một hiện tượng mà với nhiều người có thể nói là rất lạ. Được biết trong quá khứ, người ta biết đến nơi này là một bệnh viện, một nơi có nhiều bệnh nhân không qua khỏi trong suốt nhiều năm. Thời gian trôi qua cũng dần xuất hiện những câu chuyện chưa được xác thực từ những người đã từng làm việc cũng như các bệnh nhân đã từng chữa trị ở đây. Họ nói đôi khi mình có nhìn thấy những hình bóng lờ mờ di chuyển chậm rãi ở cuối những dãy hành lang tối. Khi thì nghe thấy những tiếng gió rít bên tai, mặc dù tứ phía rất kín, không có cơn gió nào có thể vượt qua cái bức tường kiên cố kia. Nhưng những câu chuyện kỳ lạ ấy cũng dần mờ theo năm tháng, cho đến một đêm tháng 6 năm 2018, một trong những camera an ninh ở đây đã quay được một thứ gì đó rất lạ thế này. Oh, did you see that? I didn't get that. Một thứ gì đó có màu đen, nói đúng với ngữ cảnh thì đó chỉ là một đốm đen không xác định, xuất hiện như từ hư không và như thể nó cũng đang lơ lửng trong hành lang. Ban đầu nhiều người nghĩ rằng đó chỉ là một mảng bụi đóng trên ống kính camera hoặc là một con côn trùng đang bám vào camera thôi. Nhưng đến khi thứ đó bất ngờ di chuyển, mọi suy đoán đều trở nên thiếu thuyết phục, vì sẽ không có một con côn trùng nào có thể di chuyển theo kiểu như vậy cả. Đừng nói chỉ đến một màn bụi bay trong không khí. Đặc biệt hơn nữa, theo như lời nói của những người đang theo dõi trực tiếp qua camera thì thứ đó đã lắc lư qua lại một lúc rồi mới bay vút mắt dạng như thế. Và sau khi đoạn video này được lan truyền, nhiều người xem đã bắt đầu đưa ra những cách giải thích khác nhau cho cái hiện tượng trên. Có người nói rằng việc camera an ninh đôi khi ghi lại những vệt đen như trong đoạn video thì không phải hiếm, nhưng cách nó di chuyển lại khó có thể đoán trước, và có khả năng đó không đơn giản là một con côn trùng hay là một mảng bụi dính vào kính camera, vì trước khi biến mất khỏi tầm nhìn, vệt đen không xác định kia đã lắc lư qua lại rất lạ. Vậy bạn có nghĩ vệt đen kia là một con côn trùng đang bám sát vào ống kính camera không? Hay đó là một yếu tố bình thường xảy ra trong thế giới vật lý? Hoặc là một điều gì khác có liên quan đến những thứ không thuộc về thế giới hiện thực? Bạn nghĩ thế nào? Oh, did you see that? I didn't get that. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.